Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 29 tháng 7 của FBC với những tin tức nổi bật sau. Hết tập trận bắn đạn thật đến tập trận đổ bộ chiếm đảo. Hết tập trận để răn đe Đài Loan đến tập trận để dằn mặt bất kỳ đối thủ nào lạc đường xâm phạm lãnh thổ. Trung Quốc đang tập trận liên hoàn, tuyên bố sẵn sàng động thủ. Trong lúc đó, trên đấu trường ngoại giao, Ngoại trưởng Mỹ gặp đại diện Đức Đạt Lai Lạt Ma bất chấp nguy cơ chọc giận Trung Quốc. Căng thẳng Mỹ-Nga tuần này lại gia tăng tình tiết kịch tính ngay sau khi bị Tổng thống Biden chỉ trích thẳng thừng về phát triển vũ khí hạt nhân, hậu thuẫn tấn công mạng. Điện Kremlin phản pháo, tố phát ngôn của Tổng thống Biden là thiếu hiểu biết và chỉ cố tạo ấn tượng. Không chỉ những màn đấu khẩu qua lại, không quân Mỹ tiết lộ máy bay ném bom Nga thường xuyên bay gần bang Alaska. Những thông tin đáng chú ý khác, lãnh tụ tối cao Iran tuyên bố không chấp nhận yêu cầu cứng đầu từ Mỹ. Thổ Nhĩ Kỳ gấp rút xây dựng tường bê tông chặn người di cư từ Afghanistan. Mỹ bắt giữ thành công kẻ gửi email đe dọa nặc danh đến tiến sĩ Fauci. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 29 tháng 7 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Dựa theo dữ liệu được thống kê bởi South China Morning Post, Trung Quốc đã tiến hành 20 cuộc tập trận hải quân liên quan đến các kịch bản chiếm đảo chỉ trong nửa đầu năm nay, vượt qua con số 13 cuộc tập trận tương tự được thực hiện trong năm 2020. Theo South China Morning Post, BOA đã tiến hành một loạt các cuộc tập trận tập trung vào Đài Loan trong những năm gần đây. Đã nhiều lần Trung Quốc nhấn mạnh lập trường coi Đài Loan là một tỉnh ly khai cần được thống nhất, kể cả bằng vũ lực nếu cần thiết. Điều đáng chú ý là chỉ trong vài ngày ngắn ngủi mở đầu tuần này, các phương tiện truyền thông Trung Quốc đã thông báo về hàng loạt các cuộc tập trận của nước này với nhiều mục đích và bao hàm thông điệp khác nhau. Nhưng tất cả đều nhằm tô vẽ cho sức mạnh quân đội của Trung Quốc đang muốn phô trương trước các thế lực đối đầu. Tờ South China Morning Post dẫn nguồn một báo cáo mới nhất cho biết, quân đội Trung Quốc lại đang tiến hành thêm một cuộc tập trận khác, gồm các cuộc tập trận đổ bộ tấn công và kiểm soát đảo, nhằm tăng cường khả năng sẵn sàng chiến đấu của binh sĩ trong trường hợp xảy ra xung đột ở eo biển Đài Loan. Như FBC đã đưa tin trước đó, trong cùng thời điểm này, một lữ đoàn đổ bộ tổng hợp thuộc quân đoàn 73 có trụ sở tại Hạ Môn cũng đã tiến hành một cuộc tập trận trên bờ biển Đông Nam của Trung Quốc nhân kỷ niệm ngày thành lập Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc BOA 1 tháng 8. Chính kịch bản diễn tập đổ bộ chiếm đảo xuyên biển được triển khai trong các cuộc tập trận liên hoàn này đã cho thấy rõ lời đe dọa không nhân nhượng từ Bắc Kinh gửi đến Đài Bắc. Theo đoạn video từ đài truyền hình nhà nước Trung Quốc CCTV, trong cuộc tập trận gần nhất, quân đội Trung Quốc đã kết hợp hai loại máy bay không người lái, xe tấn công đổ bộ, pháo tự hành, nhiều hệ thống phóng tên lửa phóng trong kho vũ khí của họ. Song Zongbin, cựu hướng dẫn viên của BOA nói rằng, răn đe không thể giải quyết vấn đề, chỉ có thể hành động cụ thể mới có thể bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Bắc Kinh. Câu nói này hoàn toàn không phải chỉ là lời nói suông. Song song với các cuộc tập trận nhằm vào Đài Loan, Trung Quốc đã tích cực thực hiện những màn rào trước đón sau với các đối thủ nặng ký trên thế giới. Đơn cử như Hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc Land đã tổ chức các cuộc tập trận ở Biển Đông khi vừa hay tin tàu sân bay HMS Queen Elizabeth của Anh bất ngờ có chuyến thăm hỏi tới Biển Đông. Thậm chí Wu Xin-kung, Chủ tịch Viện Nghiên cứu Biển Đông Quốc gia của Trung Quốc tuyên bố rằng nếu tàu sân bay Elizabeth của Anh không dừng ở giới hạn tự do hàng hải ở Biển Đông mà đi vào trong phạm vi 12 hải lý của các đảo do Đài Loan tự tuyên bố quyền kiểm soát, Bắc Kinh sẽ phải tiến hành các động thủ để tàu Anh trả giá, cũng như ngăn các nước khác làm điều tương tự ở Biển Đông. Trong lúc Trung Quốc đang thị uy về mặt quân sự, thì trên đấu trường ngoại giao, Hoa Kỳ lại vừa có một động thái có khả năng sẽ lại chọc giận Trung Quốc. Cụ thể, vào hôm 28 tháng 7, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đã gặp đại diện của Đức Đạt Lai Lạt Ma, ông Ngô Đúc Đông Chung tại Ấn Độ, trong chuyến thăm đầu tiên tới Ấn Độ của Ngoại trưởng Blinken kể từ khi gia nhập chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden. Đức Đạt Lai Lạt Ma là người chủ trương ly khai đòi độc lập cho vùng Tây Tạng, và do đó, ông luôn là cái gai trong mắt của Bắc Kinh. Vì vậy, những câu chuyện ngoại giao giữa quốc tế đối với vị lãnh tụ tinh thần của Tây Tạng luôn là một ngòi nổ nhạy cảm của Trung Quốc. Reuters dẫn nguồn tin từ một quan chức cấp cao của Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, trong cuộc gặp gỡ, ông Ngô Đức Đông Chung đã tặng cho ông Blinken một chiếc khăn quàng cổ từ Đức Đạt Lai Lạt Ma. Hiện Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận về sự việc này. Trước đó, cựu Tổng thống Barack Obama đã gặp Đức Đạt Lai Lạt Ma tại Washington vào năm 2016. Trở lại với chuyến công du đến New Delhi đầu tiên của ông Blinken, Ngoại trưởng Mỹ đã gặp người đồng cấp Ấn Độ, ông Subramanyam Jaishankar và các quan chức khác trước khi gọi điện cho Thủ tướng Narendra Modi. Nhiều vấn đề đã được mang ra thảo luận bao gồm nguồn cung cấp vaccine COVID-19, hồ sơ nhân quyền của cả hai nước và cũng như Liên minh Bộ Tứ Kim Cương Quad. Một nhóm an ninh bao gồm Mỹ, Ấn, Úc, Nhật bị Trung Quốc tố cáo là thực hiện các hoạt động đối đầu với nước này.
Trong khi đó, căng thẳng giữa Mỹ và Nga cũng đang có thêm tình tiết gia tăng bất hòa mới khi Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm thứ Ba ngày 27 tháng 7, khi đến thăm văn phòng Giám đốc Tình báo Quốc gia OGNI, đã chỉ trích người đồng cấp Nga, Tổng thống Vladimir Putin, là một kẻ nguy hiểm và có vấn đề thực sự, khi điều hành một nền kinh tế chỉ dựa trên vũ khí hạt nhân, giếng dầu mà không có điều gì khác. Ngay sau đó, vào hôm 28 tháng 7, Điện Kremlin phản pháo rằng đánh giá của Tổng thống Mỹ Joe Biden về việc Nga chỉ có vũ khí hạt nhân và dầu mỏ là sai trái và thiếu hiểu biết về nước Nga. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov thừa nhận sức mạnh hạt nhân và sự lớn mạnh trong lĩnh vực dầu khí của Nga, nhưng bác bỏ các cáo buộc của ông Biden. Ông Peskov nói với phóng viên, đây là những kiến thức không chính xác và là sự hiểu lầm về nước Nga. Ông Peskov còn nhận định, có vẻ như ông Biden đã điều chỉnh thông điệp cho cộng đồng tình báo nước mình và muốn tạo ấn tượng. Người phát ngôn Điện Kremlin cũng bác bỏ cáo buộc của Tổng thống Mỹ rằng Nga đã can thiệp vào cuộc bầu cử giữa kỳ năm 2022 của Hoa Kỳ. Đáng chú ý, trong bài chỉ trích ông Biden dành cho Nga, ông Biden còn khẳng định Nga và cả Trung Quốc là những hiểm họa tiềm tàng ngày càng tăng liên quan đến các vụ tấn công mạng. Do đó, ông Biden đã đưa ra một lời cảnh báo rằng nếu Washington kết thúc trong một cuộc chiến tranh và buộc phải nổ súng thực sự, thì đó chỉ có thể là kết quả của một cuộc tấn công mạng nhằm vào Mỹ. Mặc dù đưa ra những phát ngôn khiến cho mối quan hệ của hai nước Mỹ-Nga trở nên kịch tính, thế nhưng ngay sau đó lại có những động thái vừa đẫm vừa xoa từ cả hai bên. Người phát ngôn Điện Kremlin nói, mặc dù khó có thể coi Hoa Kỳ là một đối tác, song với việc các quan chức cấp cao của Mỹ và Nga đang khởi động lại các cuộc đàm phán hạt nhân và kiểm soát rủi ro vẫn là một dấu hiệu tích cực. Trong khi ông Biden hôm 28 tháng 7 lại khẳng định Washington nên hợp tác với Moscow và Bắc Kinh về những vấn đề chung, chẳng hạn như biến đổi khí hậu, mặc dù hai quốc gia này đang là đối thủ cạnh tranh tiềm tàng của Mỹ. Mâu thuẫn giữa Mỹ và Nga không chỉ dừng lại ở những màn đấu khẩu qua lại, mà còn ở những hoạt động quân sự cụ thể đang diễn ra trên mặt trận đầy tiềm năng đó là Bắc Cực. Trong bối cảnh biến đổi khí hậu tiếp tục mang lại cơ hội mới cho các hoạt động ở khu vực này. Trung tướng Không quân Mỹ S. Clinton Harnott đã phàn nàn rằng Nga đã tăng cường đáng kể các chuyến bay của máy bay quân sự gần bang Alaska của Mỹ, nơi giáp với Bắc băng dương ở phía Bắc vào năm ngoái. Sputnik News dẫn nguồn các báo cáo cho biết, lực lượng hàng không vũ trụ Nga thỉnh thoảng cử máy bay ném bom chiến lược mang tên lửa đi tuần tra ở vùng biển trung lập gần bang Alaska. Trong lúc đó, Lầu Năm Góc cũng duy trì một lực lượng lớn đồn trú ở bang cực Bắc của Mỹ. Trung tướng Harnott cáo buộc rằng tất cả hoạt động của Nga đều không lành tính, do vậy quân đội Mỹ đã phải chặn nhiều máy bay quân sự của Nga gần Alaska hơn bao giờ hết kể từ chiến tranh lạnh. Do vậy, vị tướng của Mỹ xác định đây không chỉ là cạnh tranh mà còn là cạnh tranh trong lĩnh vực quân sự. Hiện tại, phía Mỹ đang nỗ lực mô phỏng các cuộc tấn công tiềm tàng qua phần mềm game chiến tranh để hiểu rõ về cách các đối thủ có thể sử dụng Bắc Cực, gây tổn hại về mặt chiến lược đối với Hoa Kỳ và cho các đồng minh lẫn đối tác của Mỹ. Bên cạnh đó, Mỹ đã rót thêm hàng tỷ đô la quốc phòng để tăng cường dấu ấn của Lầu Năm Góc ở Alaska. Những tình tiết căng thẳng mới còn xuất hiện xung quanh thỏa thuận hạt nhân Iran 2015, còn gọi là Kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA. Theo Reuters, nhà lãnh đạo tối cao của Iran, ông Ayatollah Ali Khamenei, hôm thứ Tư ngày 28 tháng 7 tuyên bố Tehran sẽ không chấp nhận các yêu cầu cứng đầu của Washington trong các cuộc đàm phán để khôi phục thỏa thuận hạt nhân và bày tỏ sự thiếu tin tưởng chính quyền của Mỹ sẽ không đơn phương từ bỏ thỏa thuận thêm lần nữa. Trong các cuộc đàm phán hạt nhân gần đây, người Mỹ kiên quyết khẳng định lập trường cố chấp của mình khi đưa ra lời hứa và trên giấy tờ. Họ nói rằng sẽ dỡ bỏ các lệnh trừng phạt, nhưng trên thực tế họ đã không làm và sẽ không. Kể từ ngày 9 tháng 4, Tehran và 6 cường quốc thế giới đã đàm phán để hồi sinh hiệp ước hạt nhân, đã bị cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump hủy bỏ vào năm 2018 vì cáo buộc hiệp ước này có lợi cho Iran. Vòng đàm phán gián tiếp thứ 6 giữa Tehran và Washington đáng lẽ diễn ra vào ngày 20 tháng 6, nhưng đã bị hoãn lại. Sự việc xảy ra 2 ngày sau khi nước Cộng hòa Hồi giáo có tổng thống mới là Ebrahim Raisi, giống như lãnh tụ tối cao của Iran ông Khamenei. Tân Tổng thống Raisi ủng hộ việc hồi sinh hiệp ước hạt nhân, nhưng cũng sẽ áp dụng các cách tiếp cận theo đường lối cứng rắn. Hiện tại, các bên tham gia đàm phán vẫn chưa thông báo khi nào vòng đàm phán tiếp theo sẽ được nối lại. Trong khi Iran nhất mực khẳng định họ chưa bao giờ tìm kiếm vũ khí hạt nhân và sẽ không bao giờ làm. Thổ Nhĩ Kỳ đang xây dựng một bức tường dọc theo một đoạn dài hơn 64 km ở biên giới với Iran tại tỉnh Van, miền đông nước này, nơi có nhiều người di cư qua lại. Bức tường biên giới bằng bê tông mới này nằm trong nỗ lực ngăn chặn dòng người từ Afghanistan tràn sang Thổ Nhĩ Kỳ thông qua Iran. Được biết, trong những ngày gần đây, số lượng người di cư Afghanistan cố gắng nhập cảnh từ Iran đã tăng lên.
Theo số liệu cụ thể, tổng số người tị nạn mà chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ bắt giữ ở biên giới và ngăn cản vào năm ngoái là khoảng 105.000 người. Nhưng chỉ trong nửa đầu năm nay, số người tị nạn bị bắt giữ ở biên giới Thổ Nhĩ Kỳ đã vượt quá 55.000 người. Tuần trước, các quan chức Thổ Nhĩ Kỳ thông báo họ đã bắt giữ 1.500 người di cư bất hợp pháp, hầu hết là người Afghanistan gần biên giới Iran chỉ trong 10 ngày qua. Người Afghanistan đã vượt biên từ Iran vào Thổ Nhĩ Kỳ trong nhiều năm, nhiều người trong số họ đang tìm đường đến châu Âu. Lực lượng tuần duyên Thổ Nhĩ Kỳ cho biết hôm thứ Tư ngày 28 tháng 7 rằng các nhà chức trách Thổ Nhĩ Kỳ đã chặn một chiếc thuyền chở hơn 200 người di cư Afghanistan trên biển Aegean hướng đến châu Âu. Số lượng người bị giam giữ trong tháng này đã làm dấy lên lo ngại về một làn sóng mới. Theo Cao ủy Liên Hiệp Quốc về người tị nạn, UNHCR cho biết ước tính có khoảng 270.000 người Afghanistan mới được chấp thuận vào trong các nước kể từ tháng Giêng. Điều đó đưa tổng số dân buộc phải rời khỏi nhà của họ lên hơn 3,5 triệu người. Trong một thông tin đáng chú ý khác, các công tố viên liên bang ở Maryland đã thông báo rằng một người đàn ông đã bị bắt và bị buộc tội trước tòa án liên bang Mỹ vì đã gửi email đe dọa làm hại và giết chết tiến sĩ Anthony Fauci và tiến sĩ Francis Collins, giám đốc Viện Y tế Quốc gia cùng gia đình của họ. Thomas Patrick Connally Jr., 56 tuổi, hiện đang đối mặt với một đơn khiếu nại hình sự bắt đầu từ tháng 12 và cho đến tuần trước. Đối tượng Connally đã sử dụng một dịch vụ email được mã hóa có trụ sở tại Thụy Sĩ để gửi một loạt email tới tiến sĩ Collins và tiến sĩ Fauci. Nhắc đến Fauci, ông là cố vấn y tế chính sách của Tổng thống Joe Biden và là giám đốc của Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm quốc gia. Ông được bổ nhiệm vào vị trí của mình vào năm 1984, nhưng vai trò của ông đã trở nên quan trọng và được nhiều người biết đến kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát. Ông là người ủng hộ mạnh mẽ vaccine và các biện pháp phòng ngừa khác chống lại COVID-19. Thế nhưng rất bất ngờ khi một email đe dọa được gửi đến cho ông Fauci cũng như gia đình rằng ông sẽ bị lôi ra đường đánh đập đến chết và phóng hỏa. Vào ngày 24 tháng 4, tiến sĩ Collins cũng nhận được 4 email từ địa chỉ được mã hóa liên kết với Connally và 30 phút sau, tiến sĩ Fauci cũng nhận được một chuỗi 7 email đe dọa cách nhau chỉ vài phút. Người phát ngôn của Văn phòng Luật sư Hoa Kỳ, Marsha Murphy cho biết, đối tượng Connally đã bị bắt giữ ở Tây Virginia nhưng không rõ anh ta sống ở đâu. Connally sẽ xuất hiện trước vành móng ngựa lần đầu tại Tòa án quận Hoa Kỳ ở Greenbelt vào thứ Tư ngày 28 tháng 7, theo giờ địa phương. Hồ sơ tòa án trực tuyến sẽ không liệt kê một luật sư cho anh ta. Lực lượng tuần duyên Ý đã bắt giữ 18 người hôm thứ Tư ngày 28 tháng 7 vì đánh bắt bất hợp pháp một loài nhuyễn thể quý hiếm. Hành động bị cảnh sát cáo buộc là tội phá hủy một dải bờ biển được bảo vệ ở phía nam Naples. Vụ bắt giữ diễn ra sau cuộc điều tra kéo dài 3 năm đối với nhóm người được cho là đang thu hoạch những vẹm cắt kéo, một loài được bảo vệ, bằng cách sử dụng búa để tách chúng ra khỏi những tảng đá trên bờ biển Sorrento. Đánh bắt loài vẹm quý hiếm này là bất hợp pháp ở Ý kể từ năm 1998 vì chúng là loài có nguy cơ tuyệt chủng và các phương pháp xâm lấn được sử dụng để đưa chúng ra khỏi những tảng đá có thể phá hủy hệ sinh thái biển. Loài vẹm này rất có giá trị khi được coi là một loại mỹ thực trên thị trường chợ đen với giá lên tới 200 euro mỗi ký. Một tuyên bố từ văn phòng công tố Tori Annunziata dẫn đầu cuộc điều tra cho biết những người đã bị bắt giữ bị cáo buộc nhiều tội danh, bao gồm đánh bắt bất hợp pháp, phá hủy môi trường sống ở biển và bán thực phẩm không an toàn. Tuyên bố cho biết tổ chức tội phạm hoạt động từ năm 2016, thu gom và bán vẹm từ một khu vực ô nhiễm cao gần cửa sông có chứa hydrocarbon và kim loại nặng. Cách đây chưa đầy 3 tháng trên hòn đảo Krabi gần đó, một địa điểm du lịch quyến rũ, cảnh sát cũng đã bắt 2 tổ chức khác nhau về đánh bắt các loài nhuyễn thể quý hiếm. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.